Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Ba Mỹ Nam đang gây bão trên FPT Play. Hứa Khải, Trương Lăng Hách, La Vân Hy đều là người tình cũ của Đàm Tùng Vận. Với sự xuất hiện của Nhan Tâm Ký, Độ Hoa Niên và Em Đẹp Hơn Cả Ánh Sao, ba Mỹ Nam thủ vai chính trong loạt phim này đang cùng so kè nhiệt lượng trên FPT Play. Đường đua phim Hoa ngữ mùa hè đang rất sôi động với nhiều tựa phim hấp dẫn. Tâm điểm chú ý đang dồn về ba nam thần Trương Lăng Hách, La Vân Hy và Hứa Khải. 1. Trương Lăng Hách trở lại màn ảnh nhỏ sau cơn sốt Vân Chi Vũ. Trương Lăng Hách tiếp tục khiến khán giả si mê trong Độ Hoa Niên. Đây là tác phẩm chuyển thể từ tiểu thuyết ngôn tình cổ trang nổi tiếng nhất của tác giả Mạc Thư Bạch, là một trong 3 dự án cấp S, cấp độ phim có mức đầu tư cao nhất của Youku công bố trong năm 2024. Cần phải nói thêm, ngay cả bom tấn truyền hình tháng 6 Mạc Vũ Vân Gian cũng chỉ đạt cấp S+, độ hoành tráng vẫn còn thua Độ Hoa Niên một bậc. Do đó, sự góp mặt của Mỹ Nam sinh năm 1997 trong phim này nhận được kỳ vọng lớn của khán giả. Lần đầu nên duyên, con gái quốc dân, Triệu Kim Mạch, diễn xuất của hai diễn viên trẻ được nhận xét có nhiều bước đột phá. Trong phim, Trương Lăng Hách vào vai Phò Mã kiêm thừa tướng Bùi Văn Tuyên, bạn diễn của anh đảm nhận vai trưởng công chúa Lý Dung. Từ một cuộc hôn nhân chính trị, cơm không lành, canh không ngọt, cả hai gặp biến cố rồi trùng sinh quay ngược về thời điểm 20 năm trước, được số phận trao cho cơ hội làm lại từ đầu. Bùi Văn Tuyên và Lý Dung dần gỡ bỏ hiểu lầm, hợp sức đối đầu phe phản diện của Tô Dung Khanh, Trần Hạc Nhất, làm trong sạch triều cương. Với nội dung có chất ngôn tình pha lẫn quyền đấu, diễn ra trong hai mốc thời gian cách biệt, mô típ từ ghét thành yêu, quen thuộc trở nên hấp dẫn và phức tạp hơn. Càng gần đến chặng cuối, phim càng cho thấy sức hút đáng gờm trên FPT Play. Chính thức lên sóng từ 0 giờ ngày 1 tháng 8, phim Tứ Hải Trọng Minh gây tiếc nuối khi thành tích ảm đạm, không như kỳ vọng. Dù vậy, nội dung mang màu sắc hài hước cùng nhan sắc đẹp đôi của Trương Lăng Hách, Cảnh Điềm vẫn thu hút một bộ phận khán giả nhất định. Ở diễn biến gần nhất, Nam Nhan, Cảnh Điềm đã thấu hiểu được tiếng lòng của thiếu thương, Kê Dương. Trương Lăng Hách hứa hẹn mang đến cho khán giả nhiều phân cảnh lãng mạn, ngọt ngào trên màn ảnh. Cùng với đó, trong một tập phim, phân cảnh Trương Lăng Hách ngẫu hứng ép Ân Gia, Quan Hồng ăn bánh bao cũng được chú ý. Theo đó, trong kịch bản, cảnh phim này chỉ xoay quanh việc Nam Nhan làm bánh bao, và sau đó Kê Dương, Ân Gia cùng ăn chúng. Phân cảnh sẽ khép lại với việc Nam Nhan lấy bánh bao đi, trong khi Ân Gia ăn cháo. Tuy nhiên, khi lên phim, Kê Dương đã nhìn chằm chằm vào Ân Gia và ép anh ăn bánh bao. Khán giả đánh giá, phân cảnh này không chỉ thể hiện rõ sự áy náy của Kê Dương khi thấy mình có lỗi với Nam Nhan, mà còn phù hợp tâm lý các nhân vật, tạo điểm sáng cho bộ phim. 2. La Vân Hy đủ sức so kè nhiệt lượng với Trương Lăng Hách trong những ngày đầu Độ Hoa Niên lên sóng cũng chỉ có La Vân Hy, đệ nhất nam thần cổ trang, nên duyên cùng Tống Giật trong bộ phim hài trinh thám cổ trang tên Nhan Tâm Ký. Đây cũng là lần xuất hiện mới nhất của La Vân Hy sau khi đóng chính trong siêu phẩm Trường Nguyệt Tẫn Minh vào cuối năm 2023. Dù quảng bá không quá rầm rộ, tác phẩm này vẫn đạt được nhiều thành quả đáng nể. Chỉ 3 ngày sau khi công chiếu, phim vươn lên top 3 trên bảng chỉ số DataWin và top 2 trên bảng chỉ số Vlinkik. Bên cạnh sức hút từ nam chính, thành công của Nhan Tâm Ký chủ yếu đến từ kịch bản thú vị. Theo nhà sản xuất tiết lộ, nội dung phim được cải biên từ series The Beauty Inside 2018 của Seo Hyun Jin và Lee Min Ki. Nhan Tâm Ký kể về chuyện tình biến ảo của quận vương Giang Tâm Bạch và y nữ giang hồ nham nam Tinh, Tống Giật. Dù cách biệt thân phận, mỗi người trong số họ đều mang một bí mật kỳ lạ.
Tâm Bạch mắc chứng bệnh lạ không thể nhìn rõ bất kỳ ai, chỉ có thể phán đoán thân phận dựa trên trang phục. Trong khi đó, nhân diện của nam tinh lại thay đổi vào mỗi dịp trăng tròn. Cả hai bị cuốn vào mối lương duyên, cùng nhau vượt qua sóng gió, bảo vệ chính nghĩa. Bộ phim của La Vân Hy và Tống Giật thu hút bởi hành trình phá án gây cấn nhưng không thiếu tiếng cười. Nhan Tâm Ký nhận nhiều lời khen vì cốt truyện sáng tạo, các góc quay được thực hiện chỉn chu và đẹp mắt, mang đậm chất điện ảnh. 3. Hứa Khải, đường đua phim truyền hình Hoa ngữ trong tháng 7 không thể không kể đến Hứa Khải với vai tổng tài si tình trong Em đẹp hơn cả ánh sao. Đứng giữa một dàn hắc mã cổ trang, đây là bộ ngôn tình hiếm hoi lấy bối cảnh hiện đại đang nhận về nhiều phản hồi tích cực. Tác phẩm của đạo diễn Trần Sướng ghi nhận mức rating đỉnh nóc, kịch trần. Ở thời điểm cao nhất, rating phim trên đài Hồ Nam chạm ngưỡng 0,84%, cao thứ nhì năm 2024, chỉ xếp sau Giữ Phượng Hành. Trên các nền tảng trực tuyến tại Trung Quốc, Em đẹp hơn cả ánh sao cũng đang thắng thế các bảng xếp hạng uy tín. Nội dung phim được cải biên từ tiểu thuyết Bắc Kinh Nào đẹp bằng em của tác giả Cửu Nguyệt Hy, xoay quanh hai nhân vật kỳ tinh, Đàm Tùng Vận và Hàn Đình, Hứa Khải. Nữ chính là một chuyên gia nghiên cứu lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Hàn Đình nhìn thấy tài năng và nhiệt huyết của kỳ tinh nên quyết định đầu tư vào dự án khởi nghiệp của cô. Từ mối quan hệ thương trường, cả hai vô tình bước vào mối quan hệ táo bạo. Dần ra, Hàn Đình nảy sinh tình cảm đối với một kỳ tinh mạnh mẽ, thông minh nhưng cũng ngọt ngào. Tương tác hóa học ngọt ngào giữa Hứa Khải và đàn chị Đàm Tùng Vận chính là chìa khóa giúp nhiệt lượng của Em đẹp hơn cả ánh sao tăng lên nhanh chóng, thậm chí trái ngược với nhận định ban đầu. Trong đó, nhân vật Hàn Đình của Hứa Khải rất được yêu thích vì nhiều nét đối lập thú vị trong cách yêu và công việc. Sau thành công của phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Hứa Khải trở thành ngôi sao được săn đón của làng giải trí Hoa ngữ, cùng với việc tăng lượng fan đông đảo. Bộ phim Thừa Hoan Ký, nam diễn viên đóng chính cùng Dương Tử cũng gây sốt khi chiếu lại trên kênh CCTV1 Trung Quốc từ ngày 4 tháng 8, đồng thời phát sóng trên kênh Channel China TV của Hàn Quốc vào ngày 24 tháng 8. Mới đây, trong cuộc trò chuyện cùng Thừa Lỗi, Hứa Khải chia sẻ nhiều câu chuyện thú vị. Trong đó, cảm xúc khi hóa thân vào vai diễn và thoát vai của sao nam được chú ý. Hứa Khải cho biết, anh luôn tận hưởng cảm giác được diễn xuất, nhưng không muốn khi lên sân khấu nói bản thân là Hứa Khải, vì với anh nhân vật có thể tỏa sáng nhưng bản thân thì không nhất thiết phải như vậy. Nếu là thân phận Hứa Khải lên sân khấu thì tôi không đồng ý. Khi tôi đã vào vai diễn, thậm chí tôi có thể giả gái, có thể nhảy. Chỉ cần việc đó hợp lý, tôi sẽ làm hết. Hồi trước tôi có đóng một bộ phim, thuở xưa có ngọn núi, linh kiếm. Vào lúc đó, tôi phải quay nhiều cảnh quay rất ngốc nghếch, hài hước. Phải diễn thế này, thế khác để gây cười. Nhưng khi đạo diễn vừa hô cắt là tôi trở lại là chính mình, thu người lại. Không phải tôi ghét hành vi như thế, chỉ là tôi tách riêng nhân vật và bản thân một cách rõ ràng. Trước đó, khi được hỏi việc mỗi năm tại làng giải trí đều có rất nhiều ngôi sao mới có bước phát triển, nhảy vọt, song Hứa Khải cho biết, anh không quá lo lắng.